kính chào quý vị. 5 tháng đầu năm 2026, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt 367 triệu đô, giảm 7% so với cùng kỳ năm trước. Mức giảm này chưa quá sâu, nhưng điều đáng chú ý là áp lực đang tập trung vào những thị trường chủ lực như Mỹ và EU. Trong khi chi phí vận tải biển lại tăng mạnh trên các tuyến đường xa. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, sau khi tăng trong tháng 1 thì xuất khẩu cá ngừ đã chậm lại từ tháng 2 đến tháng 5. Mỹ vẫn là thị trường lớn nhất, đạt trên 140 triệu đô, chiếm 38% tổng kim ngạch, nhưng xuất khẩu sang thị trường này đang giảm 14%. EU thì đạt 74 triệu đô, giảm tới 19%. Đây là hai thị trường có quy mô lớn, nên chỉ cần giảm tốc cũng đủ kéo nhịp xuất khẩu chung chi xuống. Diễn biến này cho thấy nhà nhập khẩu đang thận trọng hơn, đặc biệt trong bối cảnh sức mua chưa phục hồi đồng đều. Không chỉ nhu cầu yếu hơn và doanh nghiệp cá ngừ còn đang phải đối mặt với một áp lực khác, đó là cước vận tải biển tăng mạnh. Từ đầu tháng 5 đến nay thì nhiều tuyến đường đi Bắc Mỹ và châu Âu ghi nhận chi phí vận chuyển tăng, gây sức ép lớn đối với các đô hàng đường dài. Và với cá ngừ thì đặc biệt là với các mặt hàng như loi cá ngừ đông lạnh, hàng hấp chín, đồ hộp và các sản phẩm chế biến thì logistics là yếu tố rất là nhạy cảm. Khi mà cước tàu tăng, giá thành xuất khẩu đội lên thì biên lợi nhuận thu hẹp lại, lịch giao hàng bị xáo trộn và các nhà nhập khẩu có xu hướng ép giá mạnh hơn. Trong khi Mỹ và EU thì giảm tốc, một số thị trường khác lại nổi lên như vùng đệm tăng trưởng như Nga tăng 67%, Israel tăng 21%, Ai Cập tăng 50%, Philippines tăng 18%, UAE tăng hơn 32%. Toàn khối Trung Đông tăng 17%, còn CPTPP tăng 9%. Những con số này cho thấy xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đang có sự dịch chuyển rõ hơn. Nga, Trung Đông, Bắc Phi và một số thị trường trong khối CPTPP chưa thể thay thế hoàn toàn cho Mỹ và EU, nhưng đang ngày càng đóng vai trò quan trọng hơn trong việc giữ nhịp xuất khẩu. Trong nửa cuối năm 2026 thì bài toán của doanh nghiệp cá ngừ không chỉ là tìm thêm những đơn hàng mà là chọn đúng thị trường, đúng sản phẩm, kiểm soát đúng chi phí. Với những doanh nghiệp phụ thuộc lớn vào thị trường Mỹ, Canada hay EU thì áp lực từ cước biển có thể tiếp tục bào mòn lợi nhuận. Ngược lại thì với các doanh nghiệp linh hoạt hơn thì biết mở rộng thị trường sang các nước như Nhật Bản, Trung Đông, Nga, Ai Cập hay một số thị trường trong khối CPTPP thì có thể chống chịu tốt hơn. 5 tháng đầu năm 2026 cho thấy ngành cá ngừ Việt Nam chưa rơi vào pha giảm sâu nhưng đang bước vào một giai đoạn sàng lọc mới. Những thị trường lớn không dễ đi như trước, còn chi phí logistics đang tạo thêm áp lực cạnh tranh. Trong bối cảnh đó thì năng lực thích ứng thị trường sẽ là yếu tố quyết định. Nửa cuối năm, câu hỏi quan trọng không chỉ là xuất khẩu được bao nhiêu và xuất khẩu vào đâu, bằng sản phẩm nào, với mức chi phí nào. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.